Xin chào các bạn nha. Đây là có gà, luộc xả nghệ và tỏi nè các bạn. Hôm nay Phúc mời các bạn cùng dùng bếp Phúc nha. Chúc các bạn ngày mới tốt lành, hạnh phúc và thành công nha các bạn. Wow, có gà luộc với lại xả và tinh bột vậy. Đây là nước mắm, muối ớt chanh các bạn, nó lộn và rau các bạn. Nhâm nhi và lon nước ngọt khó ra rồi các bạn. Mời các bạn cùng dùng bếp Phúc nha. Bye bye các bạn.